Xin chào các bạn, mình tin rằng có một phần không nhỏ trong khán giả của mình là rất quan tâm về tình hình ở bên Trung Quốc. Có xài nhiều thời gian coi tin tức của Trung Quốc và cô ấy sẽ cảm thấy rối rắm vì có nhiều thông tin về Trung Quốc hình như là trái ngược với nhau, không biết tình hình Trung Quốc vào bây giờ là tốt hay tệ. Ví dụ có nhiều kênh trên YouTube, chủ kênh là người Trung Quốc luôn luôn chia sẻ cuộc sống của họ trông như rất hạnh phúc. Ví dụ có chủ kênh lái xe đi du lịch khắp nơi ở Trung Quốc, có phong cảnh đẹp đẽ, cuộc sống rất tự do. Cũng có chủ kênh là sinh sống ở nông thôn, mỗi ngày nấu món ăn rất hấp dẫn và phong phú, có một cuộc sống cách xa với thành phố, rất yên tĩnh, giản dị và vui vẻ. Nhưng cũng có một số chủ kênh là kêu gọi sự đau khổ, ví dụ phản ánh về không tìm được việc làm, nói rằng kinh tế Trung Quốc vào bây giờ rất là tệ, hay là có nhiều nhà máy bị phá sản, hay là không khí chính trị ở Trung Quốc càng ngày càng nhiều áp lực, có nhiều thứ không thể nói ra trên cộng đồng mạng xã hội. Nhưng mà cũng có một số chủ kênh nói rằng Trung Quốc càng ngày càng phát triển, nhà nước càng ngày càng mạnh mẽ, kỹ thuật càng ngày càng tốt. Trong tương lai Trung Quốc chắc chắn sẽ trở thành trung tâm thế giới mới. Các thông tin ở trên hình như trái ngược với nhau, không biết trên thực tế Trung Quốc thực sự là tốt hay tệ. Thưa quý vị, nếu bạn muốn tìm hiểu Trung Quốc bằng cách coi YouTube hay video, đầu tiên bạn phải hiểu biết loại hình của kênh mà bạn coi là loại hình nào. Loại hình của kênh YouTube sẽ quyết định mức độ thông tin của nội dung của kênh. Ví dụ nếu bạn là thường quay video short của Trung Quốc, tức là giống như video của TikTok, mức độ thông tin là tiếp cận với không, chỉ có giá trị giải trí thôi. Những video hoàn toàn không thể phản ánh bất cứ thứ nào của Trung Quốc. Những video đều có thể được bắt chước hay làm lại hay tái hiện bởi người ta ở bất cứ quốc gia nào. Những video là dành cho những người mà không có mong muốn với trí thức, chỉ muốn tìm vui trên mạng thôi, hoặc là người bình thường cũng là người đa số. Tuy nhiên, mình tin rằng những người thích coi TikTok sẽ không coi kênh mình. Những người ủng hộ kênh mình chắc chắn là sẽ không thích coi TikTok. Mình đặc biệt lấy TikTok làm ví dụ, chỉ là vì làm thêm thời lượng video thôi. Ngoài loại hình TikTok, cũng có loại hình là chia sẻ cuộc sống. Những video có thể phản ánh một phần tình huống ở Trung Quốc, nhưng mà bạn phải chú ý một điều là cuộc sống của chủ kênh là ở đâu. Ở Trung Quốc, nông thôn và thành phố rất khác biệt. Nếu bạn là muốn tìm hiểu kinh tế Trung Quốc là như thế nào, thật ra coi những video là nấu cơm hay làm món ăn ở nông thôn là không hiệu quả. Tại vì đối với chính phủ Trung Quốc, 90% của nông thôn đều là phục vụ cho thành phố. Lực lượng nhà nước là tập trung ở thành phố. Nông thôn chỉ là đối tượng trích xuất tài nguyên thôi. Chỉ có những nông thôn là có thể khai thác ngành du lịch hay là tiếp cận với thành phố mới được nhà nước đầu tư để phát triển. Và những nông thôn là không có phong cảnh đẹp đẽ hay cách xa với thành phố, chúng đều phải tự lập tự cường, cho nên một nơi một kiểu. Cuộc sống của nông thôn A không thể giải thích được tình huống của nông thôn B, cũng không thể giải thích được tình huống của toàn quốc. Và bây giờ càng ngày càng nhiều người Trung Quốc đều tranh thủ sinh sống ở thành phố, tại vì chính phủ chỉ quan tâm thành phố, không quan tâm nông thôn. Trong nhiều trường hợp, cuộc sống nông thôn mà bạn nhìn thấy trên màn hình chỉ có thể phản ánh cuộc sống chủ kênh thôi. Tức là ví dụ chủ kênh mỗi ngày nấu ăn rất nhiều, rất phong phú, hình như có một cuộc sống rất giàu có. Đó chỉ có thể phản ánh cuộc sống gia đình hay cá nhân chủ kênh vì làm YouTuber rất thành công, cho nên trở thành rất giàu có, hoàn toàn không có liên quan gì đến nông thôn mà chủ kênh đang ở. Ok, nếu không phải video của nông thôn mà là video của thành phố, thế có thể phản ánh nhiều hơn về tình hình thực tế của Trung Quốc. Tức là nếu Trung Quốc có đưa ra một chính sách quan trọng nào đó hay chịu ảnh hưởng bởi một yếu tố nào đó, đó chỉ sẽ ảnh hưởng đến cuộc sống ở thành phố, tại vì thành phố là sở tại của các cơ quan nhà nước. Ở Trung Quốc, năng lực kiểm soát của nhà nước sẽ trực tiếp quyết định trật tự xã hội là tốt hay không tốt. Tại vì ở Trung Quốc không cho phép sự tồn tại của tổ chức xã hội mà ngoài sự kiểm soát của nhà nước, cho nên xã hội Trung Quốc hoàn toàn không có năng lực tự tổ chức. Tất cả mọi thứ đều là trách nhiệm của nhà nước, đều là phạm vi quản lý của nhà nước. Nếu chính phủ suy yếu thì xã hội sẽ sụp đổ, nếu chính phủ mạnh mẽ thì xã hội sẽ ổn định. Ok, mình biết gần đây chúng ta có thể nhìn thấy nhiều video về sự xảy ra biểu tình ở Trung Quốc. Ví dụ ở Đại Liên và Vũ Hán có nhiều người cao tuổi biểu tình phản đối số tiền bảo hiểm xã hội bị giảm bớt. Ở Nam Kinh có nhiều người biểu tình rằng công ty bất động sản không có bàn giao nhà theo đúng thời hạn, vân vân. Ok, chính phủ Trung Quốc sắp hết tiền rồi, điều đó là một điều có thể khẳng định.
ở toàn Trung Quốc chỉ có Đồng bằng Châu Giang và Đồng bằng Trường Giang có thẳng dư ngân sách thôi. Tất cả thành phố khác đều có thâm hụt ngân sách. Chính phủ Trung ương là lấy tiền của Đồng bằng Châu Giang và Đồng bằng Trường Giang để duy trì tài chính của những thành phố khác. Ngoài sự hỗ trợ của chính phủ Trung ương, đa số chính phủ địa phương đều là tận dụng một biện pháp giống nhau. Tức là bán đất đai cho công ty bất động sản. Công ty bất động sản vay tiền từ ngân hàng. Sau đó công ty bất động sản xây dựng căn nhà, người ta mua nhà và trả nợ cho công ty bất động sản. Công ty bất động sản trả nợ cho ngân hàng. Và ngân hàng có tiền rồi sẽ vay tiền cho chính phủ địa phương. Chính phủ địa phương có tiền rồi có thể trả lương cho cán bộ nhà nước. Đó là vì sao giá cả căn nhà của Trung Quốc rất cao. Tài chính của chính phủ địa phương là dựa vào thu nhập bất động sản. Bây giờ có nhiều người biểu tình phản đối số tiền bảo hiểm bị giảm bớt và kêu gọi rằng công ty bất động sản không bàn giao nhà theo đúng thời hạn. Thật ra là hai mặt của một đồng xu, tức là hồi trước công ty bất động sản vay nhiều tiền từ ngân hàng để xây nhà nhưng không bán được nhiều căn nhà, cho nên không có tiền trả nợ cho ngân hàng không đủ tiền vay cho chính phủ địa phương. Vấn đề này chắc chắn sẽ càng ngày càng nghiêm trọng, tại vì dân số Trung Quốc tăng giảm bớt, chắc chắn là số người mua nhà sẽ càng ngày càng ít. Trong tương lai chắc chắn sẽ càng ngày càng nhiều biểu tình tương tự xuất hiện. Và chính phủ Trung Quốc bây giờ đã tìm được biện pháp rồi, tức là hồi phục một số chế độ bao cấp. Từ năm 2020, Trung Quốc bắt đầu cải cách công ty nhà nước trong 3 năm. Theo chính phủ Trung Quốc, bây giờ đã hoàn thành phần chủ yếu rồi, theo báo cáo của chính phủ. Cho đến nay, thu nhập hoạt động của các doanh nghiệp trung ương liên quan đến an ninh quốc phòng, huyết mạch của nền kinh tế quốc dân và dân sinh chiếm hơn 70% tổng thu nhập. Ý là chính phủ Trung ương có thể kiểm soát được 70% của hoạt động sản xuất toàn quốc và trong tương lai sẽ càng ngày càng cao. Đồng thời, tốc độ xây dựng chuỗi cung ứng hiện đại đã được đẩy nhanh và 16 doanh nghiệp đã được lựa chọn làm trưởng chuỗi. Tức là chính phủ sẽ tận dụng 16 công ty để kiểm soát tất cả chuỗi cung ứng trong nước. Nói chung, xu hướng đi theo chế độ bao cấp sẽ càng ngày càng hiển nhiên ở Trung Quốc. Và trong quá trình này, chắc chắn sẽ có nhiều công ty bị quốc hữu hóa, điều đó đã có thể khẳng định rồi. Ok, sự hồi phục chế độ bao cấp đó là xu hướng Trung Quốc, chính phủ Trung Quốc đã nói rồi. Tất nhiên họ sẽ không sử dụng từ ngữ chế độ bao cấp, họ là nói đi sâu cải cách công ty nhà nước, nhưng mà mục đích là giống nhau, tức là để nhà nước thống nhất điều khiển chuỗi cung ứng trong nước. Điều đó có thể giải quyết vấn đề tài chính của chính phủ địa phương. Tại vì chính phủ địa phương sẽ trở thành doanh nghiệp lớn nhất ở địa phương, chỉ là những người kinh doanh tư nhân phải bị hy sinh thôi. Cho nên nếu bây giờ các bạn có phát hiện kênh Trung Quốc mà bạn đang theo dõi, chủ kênh là sinh sống ở thành phố Trung Quốc và cuộc sống của chủ kênh hình như là càng ngày càng tốt, thì chắc chắn là gia đình của chủ kênh có người là cán bộ nhà nước. Tại vì trong xu hướng hồi phục chế độ bao cấp, tất nhiên là cán bộ nhà nước hưởng thụ lợi ích nhiều nhất. Tất nhiên cũng có lẽ là bản thân chủ kênh là cán bộ nhà nước. Theo tạp chí Economist, mỗi năm Trung Quốc có xài 7 đến 5 tỷ đô để đầu tư sự tuyên truyền cho người nước ngoài và hiệu quả rất tốt. Có một số nhà nghiên cứu ở trường đại học Harvard, Yale và Groningen hợp tác nghiên cứu thành quả của sự tuyên truyền đối ngoại của Trung Quốc. Đối tượng nghiên cứu của họ bao gồm 6.000 người trong 16 quốc gia. Họ phát hiện rằng sau khi những người coi video của truyền thông nhà nước Trung Quốc rồi, sẽ thiên về đồng ý rằng mô hình nhà nước của Trung Quốc là tốt hơn nước Mỹ. Mình tin rằng mỗi người đều biết cuộc tuyên truyền đối ngoại là một trong những bộ phận của cuộc chiến tranh chiếm lĩnh nhận thức, tiếng Anh gọi là cognitive warfare. Và theo mình, sở dĩ Trung Quốc có lấy được thành quả rất lớn, không nhất định là bản thân chiến thuật của họ rất tốt, có nhiều khả năng là bản thân khán giả mục tiêu của họ rất dễ bị thao túng. Lý do chính là họ thiếu ý thức quốc gia. Và mình sẽ trình bày điều đó trong video hội viên. Hy vọng có thể các bạn trong video hội viên. Cảm ơn.